21 năm không vô địch ngoại hạng Anh, 33 năm không vô địch Carabao Cup, không siêu cúp châu Âu, không FIFA Club World Cup, 139 năm không có UEFA Champions League. Nhưng sau này con trai lớn, tôi sẽ kể cho nó về đội bóng tôi yêu, pháo thủ thành London, Arsenal. Trong ánh mắt đắm